học một ngôn ngữ mới thì các bạn phải tập trung 4 kỹ năng: đọc, viết, nghe, nói. Thì Na bắt đầu học tiếng Việt bằng việc đọc sách, nhưng mà Na không thể nào đọc sách của người lớn thì Na phải bắt đầu đọc sách trẻ em trước. Sách này tên là Không Phải Trái Cây Đâu. Sách này nhìn rất là hấp dẫn và sách của trẻ em có nhiều màu sắc lắm. Có lẽ là câu chuyện khá là đơn giản nhưng mà cũng vui. Trái cây là quả chuối phải không? Không phải quả chuối đâu, là chiếc mỏ của bạn chim bồ nồng. Trái cây là quả dưa hấu phải không? Không phải quả dưa hấu đâu. Khi mình đọc sách thì mình phải nói rất chậm, tại vì phát âm khá là quan trọng. Khi Na đọc sách con nít thì Na cảm thấy hơi ngu, tại vì không hiểu, nhưng mà mình sẽ hiểu từ từ. Học ngôn ngữ là quá trình khá là dài thì mình cần kiên nhẫn. Ở đây cũng có nhiều sách về lịch sử. Ngày xưa thì không phải ngày xưa, 1 năm trước khi Na bắt đầu học một cách chăm chỉ thì Na đi nhà sách mua rất là nhiều quyển sách trong một bộ, cho nên Na làm quen với cách viết của tác giả đó. Và có rất là nhiều sách khác nhau về người mẹ, về con nít. Và khi mình đọc sách cho trẻ em, mình cũng biết văn hóa chăm sóc trẻ con ở nước đó. Sách này tên là Tôn trọng sự khác biệt. Có rất là nhiều sách có chủ đề rất là hay, và mình phải nhớ là con nít là tương lai của thế giới này, thì con người có trách nhiệm dạy con nít một cách trọn vẹn, đúng không? Đọc sách con nít vui hơn đọc sách cho người lớn, tại vì có nhiều hình rất là buồn cười. Bạn có thể cấn vào những trái táo. Bạn muốn cấn vào bạn của bạn U. Nếu thế là không tốt đâu. Thay vào đó bạn có thể còn thứ gì đây nhỉ? Rất là dễ thương. Khi mình đọc sách cho người lớn thì thường không có hình như vậy. Khi Na ở nhà sách thì Na không thể chọn được, tại vì có rất là nhiều sách rất là hay và nhiều chủ đề khác nhau nữa, về tình yêu, về lịch sử, về kinh tế, nhiều thứ lắm. Sách này cũng rất là dễ thương, về thế giới, wow, rất là hay. Nhưng mà vấn đề là Na trái túi rồi, hết tiền. Na có 200 thôi, thì thôi, phải về. Nhiều người hỏi Na là Na đã học tiếng Việt như thế nào, và khi Na nói là Na đã tu học thì người ta khá là bất ngờ. Việc tu học không có gì đáng sợ cả. Việc tu học rất là bình thường, và khi mình mới bắt đầu thì thuê một ai đó khá là tốn tiền. Mình đi trung tâm, mình có một cô giáo, nhưng mà nếu mình chưa có tư vấn, chưa biết alphabet, chưa biết ngữ pháp thì mình tốn tiền và phí thời gian của mình và cũng của người ta nữa. Na nghĩ là thuê cô giáo cũng là rất là quan trọng, nhưng mà sau một thời gian, có thể sau ít nhất là 1 tháng, khi mình học một mình, khi mình tu học thì mình phải có động lực. Nếu không thì rất là dễ để lùi biến. Mình muốn đi chơi, mình có rất là nhiều việc khác nhau. Đặc biệt mình phải kiếm tiền. Học ngôn ngữ thì mình không kiếm tiền, đúng không? Nhưng mà nếu mình muốn một điều gì đó mình sẽ tìm khác. Nếu mình không muốn nó mình sẽ tìm lý do, đúng không? Lúc đó Na ở Việt Nam, Na ở Hà Nội, và Na đã bỏ cuộc rất là nhiều lần ở đó, tại vì Na đi chợ nói chuyện nhưng mà bị cười nhiều, chắc là vì phát âm sai và Na cũng không có nhiều động lực. Nhưng mà khi Na đi Đà Nẵng và Sài Gòn thì Na cảm thấy rất là vui, có thể một
một phần vì khí hậu, vì nó sống gần thiên nhiên hơn, gần biển thì người ta rất là thân thiện, muốn nói chuyện và nó cũng đi chợ nhiều hơn thì nó muốn biết là hỏi cái này là bao nhiêu, như thế nào, nó muốn biết tên của trái cây này, trái cây kia thì nó khuyên các bạn đang thu hoạch để biết tư vấn của thứ bạn sẽ nói mỗi ngày. Nhưng mà đi mua sắm, đi mua đồ ăn, đi nhà hàng, bất cứ việc gì bạn làm mỗi ngày thì bạn nên học tư vấn đó. Bây giờ thì nó sẵn sàng thì sẽ học. Bạn phải thêm động lực. Động lực là công việc, động lực là người yêu, động lực là mình muốn thử thách bản thân. Động lực của Na là muốn biết nhiều hơn về một nước rất là lạ, một nước rất xa, nước Mỹ. Na muốn hiểu người khác, Na muốn các bạn mới. Đây là lần đầu tiên Na có người bạn và không bao giờ nói tiếng Anh. Thì điều đó làm Na rất là vui, tại vì Na có thể hiểu được người ta đang làm gì, họ đang nói gì. Nhưng mà khi ở Việt Nam lần đầu tiên thì Na muốn về Mỹ rất là nhiều lần, tại vì không hiểu gì hết. Na đã nói về việc đọc sách con nít. Bây giờ thì Na có thể đọc sách người lớn, thì Na khuyên bạn cũng đọc sách của người lớn. Mặc dù bạn muốn giao tiếp thôi, bạn muốn nói thôi, nhưng mà việc đọc sách cũng khá là quan trọng, tại vì mình sẽ tìm hiểu thêm về một văn hóa nào đó. Bước đầu tiên là đọc sách của một tác giả của nước đó. Na sẽ tìm sách của người Việt Nam. Hiện tại thì có quá nhiều người nước ngoài đọc sách. Mình đi nhà sách, mình sẽ có lẽ 75% là của người nước ngoài, 25% của người Việt. Nhưng mà nếu mình học tiếng Việt, mình nên mua sách của người Việt Nam. Mặc dù cũng có nhiều người nước ngoài Việt rất là hay và ngữ pháp cũng đúng, thư vấn cũng đúng. Nhưng mà nếu mình muốn hiểu nhiều hơn về văn hóa thì mình sẽ đọc sách như thế này. Na có một sách về Bác Hồ. Na đã mua nó ở quê của Bác Hồ ở Nghệ An. Và sách này có 120 câu chuyện về Bác. Và Na cũng sẽ học nhiều câu phổ biến ở Việt Nam. Trước đây thì Na không biết gì hết về Bác Hồ. Na chỉ thấy hình của Bác Hồ trong nhà của rất là nhiều người. Và biết là bác là anh hùng, nhưng mà không biết chi tiết. Bây giờ thì Na biết rằng là Bác Hồ là người rất là tốt và bác muốn Việt Nam độc lập tự do, và bác cũng muốn hiểu thêm về người bình thường, về người dân. Thì một ngày nào đó trong Tết âm lịch thì Bác Hồ đi chợ để tìm hiểu là tất cả mọi người có vui không, tại vì Bác Hồ muốn người Việt Nam của mình vui. Và đọc sách này thì Na có thể vừa học tiếng Việt vừa hiểu về văn hóa, thì rất là hay. Thường thì Na sẽ đọc 3 sách trong một lúc, có thể trong một tuần thì Na đọc 3 sách khác nhau. Không có nghĩa là Na đọc hết, không có thời gian đâu. Nhưng mà Na sẽ đọc một sách về Việt Nam, Na sẽ đọc một sách về một chủ đề Na thích. Cái này tên là Ho'oponopono, một sách về sống như người Hawaii, chấp nhận, biết ơn và tha thứ. Sách này khá là phổ biến và Na có một số người bạn nói là sách này rất là hay, thì Na đã mua nó. Na cũng đang đọc một sách về dinh dưỡng, đó là lĩnh vực nghề nghiệp của Na. Thì Na khuyên các bạn khi tu học thì mình đọc sách về văn hóa đó, mình đọc sách về một chủ đề mình thích, tại vì mình sẽ có động lực. Khi Na đọc sách thì Na sẽ đọc to. Bạn nên đọc to, tại vì bạn nên nghe giọng của mình. Mình một mình hay mình với một người khác thì mình cũng nên đọc to. Đọc trong đó thì mình không cải thiện nhanh. Ví dụ,
chúng ta không phải những con rối mà là diễn viên chính trong cuộc đời mình. Chúng ta có đủ năng lực để tác động tới các sự kiện, và quan trọng nhất để lựa chọn các tôi hồi đáp chúng. Na không biết từ hồi đáp nên na sẽ viết ra ở đây, rồi dịch bằng tiếng Anh. Thì ở đây có những từ na chưa biết, bạn cũng có thể làm được. Bây giờ là nói về việc tu học. Thì tu học có nghĩa là mình một mình. Na cũng sẽ làm một video tiếp theo về học một ngôn ngữ mới, nhưng mà về nói và viết. Tại vì mình có thể có một người trao đổi ngôn ngữ, nhưng mà khi mình có thời gian riêng thì mình có thể xài thời gian đó. Nếu mình không có ai xung quanh thì mình cũng có thể tu học và bằng việc đọc và cũng bằng việc nói, và na cũng sẽ nghe nhạc và bắt chước. Ok, bây giờ na sẽ nghe rapper Dan. Bài hát này tên là Trời hôm nay nhiều mây cực. Bây giờ mình nghe nhé. Đi vào rừng một mình không có rủ ai, nên đất mẹ không có đủ hay. Sẽ luôn là người tốt, như là lũ lại. Học cách làm chủ được mình, chưa kỹ làm chủ ai. Đúng rồi đó. Đó là lý do na rất là thích Dan, tại vì anh ấy rap khá là đơn giản mà cũng nói thật về nhiều thứ lắm. Nhưng mà rap thì khá là nhanh. Na xem rap Việt và không hiểu gì hết. Thì mình nghe nhạc mình bắt chước, nhưng mà nếu mình không bắt chước được, mình chưa bắt chước được thì mình cũng có thể có phụ đề ở dưới rồi cố gắng hát với ca sĩ. Nếu không thì mình pause video rồi bắt chước cũng được. Càng nhiều càng tốt. Mình không nên chỉ nghe một ca sĩ thôi mà nên nghe nhiều. Bây giờ thì na sẽ nghe Đức Phúc. Mình nghe người mình thích, mình cũng nên nghe người nổi tiếng, tại vì mình sẽ kết nối với người khác một cách dễ dàng hơn. Tại vì ai cũng biết Đức Phúc, đúng không? Đến trời mất con rồi, biết là khác gì làm ly. Xóa này con sẽ về, tin con sẽ về. Ok, như thế đơn giản. Và na hay hát mà không hát hay không sao cả. Na một mình không ai nghe thì mình không ngại. Mình nên biết là mình tập một ngôn ngữ mới. Mình nên biết bài hát cho vui. Khi mình đi karaoke, khi mình đi nhảy thì mình sẽ hiểu. Ngoài việc đọc sách và nghe nhạc, na cũng xem YouTube của người Việt Nam. Na xem YouTube của nữ, nam, người miền Bắc, người miền Trung, người miền Nam. Tại vì mình phải tập nghe nhiều giọng khác nhau. Tại vì na rất là thích đi du lịch khắp Việt Nam. Na thích đi đấy đi đó. Na rất là thích xuống miền Tây. Nhưng mà ở quê thì có rất là ít người nói chuyện với người nước ngoài. Ở thành phố thì những người bạn biết tiếng Anh thì có thể hiểu là dễ hơn một người sống ở quê suốt đời. Tại vì họ chưa bao giờ nói với một ai đó không nói tiếng Việt rõ lắm. Nên cũng phải tập nghe giọng của người khác. Ví dụ na sẽ chọn một video na thích. Bây giờ na đang xem Tha Daydreamer. Chị ấy hình như là người miền Nam và cũng quan tâm đến thiền, đến cuộc sống yên bình, về sống khỏe. Mình sẽ nghe nhé. Không, hôm nay là hôm nay. Bạn được trao cho ngày hôm nay. Không, hôm nay là hôm nay. Bạn được trao hôm nay. Không rõ lắm nhưng mà na sẽ nghe khoảng 10 giây phút, 15 phút rồi bắt chước.
Nếu là hồi lùi biến thì nó sẽ xem thôi và không bắt chước, nhưng mà nó rất là khuyên các bạn để bắt chước để được sống tốt hơn, để được sống để tốt được hơn, hạnh phúc hơn, để được hạnh phúc bất hơn cứ một ngày nào bất cứ trong một ngày cuộc đời nào này. trong cuộc đời này. Hôm- Khi nào bắt đầu học một cách chăm chỉ năm ngoái thì là đã xem YouTube chậm 1,5 phút. Bây giờ thì chị ấy nói bình thường, nhưng mà trước đây thì nạ phải nghe giọng chậm hơn. Rồi, nạ cũng thích YouTuber vui lên. Bây giờ anh ấy sống ở Đà Lạt nhưng mà giọng của anh ấy miền Nam. 2018 là một năm rất đặc biệt đối với mình. Rất đặc biệt đối với mình. Anh ấy nói rất là nhanh, cho nên đấy là cơ hội rất tốt cho Nga thắp nghe. Anh ấy cũng rất là vui nên nó thích anh ấy Tại vì đây là lắm. năm thứ hai mình ăn chay. Mình Nó ăn đặc biệt chay. là tại vì vợ mình cũng ăn chay chung với Vợ mình. mình Nó đúng cũng ăn hơn là chay ăn với thuần mình. chay. Và sau 2 năm ăn chay thì mình Và sau 2 năm ăn chay vì mình vẫn ở đây. vẫn ở đây. Mình vẫn khỏe mạnh. Mình vẫn khỏe mạnh. Mình vẫn yêu đời. Mình vẫn yêu lạc đời. quan. Na thích chủ đề liên quan với Na cũng ăn chay, nhưng mà Na cũng thỉnh thoảng xem những video về kinh doanh, về chủ đề này, chủ đề kia. Tại vì nếu mình chỉ tập trung vào những chủ đề mình thích thì mình cũng sẽ thiếu nhiều tư vấn khác. Nếu bạn thích kinh doanh thì bạn cũng nên nghe một video về sức khỏe, một video về du lịch, một video về tình yêu, vân vân như thế. Nếu các bạn có thắc mắc gì thì đừng ngại, là ở đây để trở lại hết. Bye bạn.